Hello guys, welcome back to my channel. Welcome to the life in Canada. It's where people come from afar. Everything I need can all be found inside a jar. It is so freaking cold, only humanity is warm. Everything is calm, even the farm. Peace. Mấy hôm nay mình đang rất là bận vì mình đang vào thời điểm cuối học kỳ. Rất là nhiều bài, rất là nhiều dự án và cũng chuẩn bị thi cuối kỳ nữa. Nhưng mà hôm nay mình vẫn muốn quay video để mình chia sẻ với mọi người. Tại vì mình cũng có dịp để mình đi ra ngoài để cho thư giãn đầu óc chút xíu. Trời nắng như vậy thì ở Barrie cũng như là ở Canada thì mọi người cuối tuần rất thích đi ra ngoài. Và đặc biệt đối với những gia đình nào mà có thuyền, có tàu đó thì họ sẽ chở thuyền, chở tàu ra ngoài bờ hồ. Họ sẽ lái vòng vòng rất là vui, rất là sang chảnh. Bữa giờ mình mới thấy trời nó xanh lại. Tại vì hôm qua nó mới mưa một trận nên hôm nay mây nó tan hết trơn luôn. Chứ mấy bữa trước là lúc nào trời cũng âm u rất là khó chịu. Thì chủ đề hôm nay mình muốn chia sẻ với mọi người là mình muốn giúp mọi người nhận ra được những cái lỗi phát âm rất là cơ bản và rất là thường hay gặp. Nhưng mà trước khi đến với vấn đề chính thì mình sẽ chui vô rừng cái đã. Anh nghe một câu chuyện, nhưng anh phải hứa với tôi là anh phải nghe hết. Nổi đi, dòng dò quá. Tốn tiền điện thoại chứ được gì đâu. I wish I know that I will be missed. I wish I show respect and not pissed. I wish I helped with all the dishes. I wish I eat more of your fish. I wish I know that I will be missed. I wish I show respect and not pissed. I wish I helped with all the dishes. I wish I eat more of your fish. Ok, bây giờ chúng ta đã ở đây rồi, mình sẽ bắt đầu nha mọi người. Và trước tiên mình muốn chia sẻ một chút xíu về cái lý do là vì sao mà chúng ta nên nhận ra những cái lỗi phát âm để mình có thể sửa. Khi các bạn nói chuyện với người nước ngoài mà họ không hiểu là do lỗi phát âm. Khi mình làm những cái video trước đó thì có vài bạn vào nói với mình rằng là cậu ơi, sao tớ nói chuyện với người nước ngoài mà sao họ cứ không hiểu. Với lại tớ thử dùng chức năng nhận dạng giọng nói của Google với lại Siri mà nó cũng không hiểu luôn. Thì mình muốn làm cái video ngày hôm nay là để giúp cho các bạn khắc phục được cái tình trạng đó. Ok, let's go. Lỗi thứ nhất đó chính là các bạn không sử dụng lưỡi và môi đúng cách. Ý mình không phải là vậy. Mình có quan sát một số bạn nói thì mình để ý được những chữ, những từ basic, những từ cơ bản mà các bạn thường hay phát âm sai là những từ như sau. Think, các bạn hay nói là think. Những từ khác ví dụ như first thì mình hay nghe các bạn nói là first. Tiếp theo là second thì mình hay nghe mọi người nói là second. She, mình hay nghe mọi người nói là she. Shit, mình hay nghe mọi người nói là sit. Mặc dù đây chỉ là một cái lỗi nhỏ nhưng mà nó lại góp phần rất là lớn. Mình giao tiếp với người nước ngoài mình đâu chỉ phải nói 1-2 câu đâu không. Và khi mình nói rất là nhiều những cái lỗi nhỏ như vậy, nó nhân lên thì nó sẽ trở thành một cái lỗi đó rất là lớn và có thể gây hiểu lầm rất là đủ thứ, rất là nhiều chuyện. Mình đang nói gì ta? Mình muốn chia sẻ với mọi người về cái cách làm sao để sử dụng lưỡi. Và mình sẽ lấy ví dụ trên những cái từ mà mình vừa đưa ra cho các bạn. Ví dụ như từ think. Khi mọi người muốn phát âm những chữ như chữ think, mọi người phải để cái lưỡi vào cái hàm răng trên. Mọi người hãy quan sát lưỡi của mình nha. Think. Và hãy so sánh với khi các bạn đọc sai, các bạn đọc là think. Tức là các bạn để cái lưỡi ở phía trong. Mình phải đem cái lưỡi mình ra ngoài. Đọc là think. I think I am handsome. Và tiếp theo mình sẽ đến với chữ thứ hai, đó là chữ first. Thì lúc nãy mình có nói là mình nghe mọi người đọc là
first. Mọi người phải đọc là first. Thường thì mọi người đọc thiếu cái âm T ở phía sau, nhưng cái âm T ở phía sau là thuộc về cái ending sound, mình sẽ nói ở cuối cái video này. Khi mình đọc âm F, mình phải nhấn mạnh F. Mình xin nhấn mạnh là các bạn phải đặt cái hàm trên vào cái phần ngoài của môi dưới. First. Bởi vì khi các bạn phát âm cái chữ first này, các bạn phát âm sai là do các bạn đặt cái hàm trên vào cái môi dưới nhưng mà lại đặt ở phía trong, làm cho cái âm F của nó không có đủ mạnh, nó thành ra thành first. Nghe tất nhiên là người ta vẫn có thể hiểu được, nhưng mà nếu mà bạn nào muốn rèn luyện phát âm cho nó chỉnh chu, cho nó hay hơn, cho nó hoa mỹ hơn thì các bạn hãy làm theo giống như mình nói. First. Và cái âm R ở giữa của chữ first các bạn phải nhấn mạnh first. Cái âm R đó là mình first. Và so sánh với lúc mình đọc first nghe rất là khác mà. First. Tiếp theo là second. Cũng lại là một chữ rất là basic, nhưng mà mình thường nghe mọi người đọc nghe nó chưa có thực sự là sử dụng hết được cái chức năng của cái lưỡi với cái môi của mình. Thì mình hay nghe mọi người đọc là second. Thì khi mọi người đọc là second thì các bạn đã quên mất cái chữ C, cái âm C ở trong cái chữ second. Nó phải đọc là sec. Cái khẩu hình miệng của mình phải toạc ra giống như lúc mà mình cười đó. Second. Còn nếu mà mọi người đọc là second, tức là mọi người không có xé cái khẩu hình miệng của mình ra giống như khi mình cười. Second. Ok. Second và second and second. Ok, các bạn có thể thấy rõ sự khác biệt ha. Và tiếp theo she. Đây tưởng chừng là một cái từ đơn giản, một cái từ rất là quen thuộc, nhưng mà lại rất là nhiều người phát âm sai hơn cả những cái chữ kia nữa. Tại vì sao? Tại vì mọi người không phân biệt được âm sh và âm s. Thành ra khi các bạn đọc chữ she, các bạn lại đọc thành c. Thì mình có một cái bài tập nho nhỏ để cho các bạn có thể luyện tập được cách phân biệt giữa âm sh và âm s. She sells seashell by the seashore. She sells seashell by the seashore. She sells seashell by the seashore. Ok, đây là một cái câu mà mình đã được anh mình chỉ cho, mình nhớ tới bây giờ luôn. Và cũng chính nhờ cái câu này mà mình lúc đó mình đã biết cách phân biệt được âm s và âm sh. Ok, thì mình cũng hy vọng là nó có thể giúp được cho mọi người nha. Mình coi trọng cái việc luyện tập và cái việc sử dụng môi và lưỡi thì các bạn sẽ thấy các bạn sẽ tiến bộ rất là nhanh. Và lời khuyên của mình là các bạn hãy tập chậm, ráng đi từng chữ một. Ví dụ bạn nào không đọc nhanh được thì cứ đọc chậm thôi. Đâu nhất thiết là nhanh nó mới hay, chậm nó cũng có cái hay của nó, đúng không? Ok, và cái lỗi thường gặp thứ hai đó chính là các bạn không thả lỏng cái cơ miệng của mình, và nó dẫn tới cái tình trạng là mình đọc nghe nó rất là nặng nề. Today is a beautiful day. Nghe nó nặng đúng không các bạn? Nhưng mà nếu mình đọc nhẹ lại thử xem. Today is a beautiful day. I am recording this video. Nghe nó khác lại đúng không các bạn? Yo man, did you hear about the Toko incident? No man, I have many things to do, so I don't really care. It's everywhere on Facebook, man. Yeah, I know, but I chose to ignore it. Cái này nghe nó đơn giản nhưng thực sự nó, theo mình, đó là một trong những kỹ năng khó nhất của cái việc luyện tập phát âm tiếng Anh. Nhưng mà các bạn đừng lo, bởi vì nó khó hay nó dễ gì thì mình luyện tập là mình sẽ được hết thôi. Không có gì mà không được hết. Mình xin cam đoan với các bạn luôn. Thì các bạn nào mà hay tự luyện tập nói thì các bạn hãy tự thu âm, hoặc là các bạn hãy tự quay video lại, và sau đó các bạn hãy tự nghe chính mình nói xem là nghe nó có nặng không. Để ý xem là các bạn có thả lỏng cơ miệng chưa. Và sau đó các bạn hãy thử nói lại một cái đoạn tương tự, nhưng mà hãy cố gắng thả lỏng nhiều hơn. Nếu mà các bạn có quay video thì cứ gửi cho mình và mình sẽ góp ý và giúp cho các bạn cải thiện.
Ok, bây giờ là vấn đề số 3. Đó là liên quan đến việc stress và intonation. Có nghĩa là nhấn mạnh và lên xuống. Theo mình, cái việc nhấn nhá và cái việc lên xuống trong phát âm tiếng Anh nó rất là quan trọng, bởi vì nó rất là dễ gây hiểu lầm cho người nước ngoài. Ví dụ, Are you going to school on Monday? Excuse me? Are you going to school on Monday? Oh, no, I don't have to. Oh, nice. So we can hang out together. Yeah, sure, but why are you sounding like a straight line? Because that's the way I am. That's the way I am. Hey man, call the police. What? I think I heard something. Police? Shiny shoes? Police, you know, police. Oh my god, it's police. Yeah, hurry up. Jesus. Thì mình có xem vlog dạy tiếng Anh của anh Dan. Anh có nói về cái vấn đề tương tự về cái việc stressing và intonation, cái việc nhấn nhá và lên xuống. Nó rất là dễ gây hiểu lầm. Thì các bạn cũng đã thấy trong cái ví dụ vừa rồi, thì khi mà mình chỉ cần thay đổi cái nhấn nhá và cái lên xuống thôi thì cái cách phát âm của mình nó nghe rất là khác. Lấy ví dụ một chữ quen thuộc đối với mọi người, đó là chữ beautiful. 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 Mình nghe rất là nhiều người đọc nó ngang ngang. Beautiful. Beautiful. Cái này nó không sai, nhưng đối với những chữ như cái ví dụ vừa rồi, police, mà các bạn đọc thành police, nghe nó sẽ gây hiểu lầm cho người bản địa. Nó sẽ ra cái nghĩa hoàn toàn khác nhau. Cho nên là khi mọi người nhấn nhá thì hãy cố gắng để ý. Cái cách khắc phục tốt nhất đó là các bạn hãy chọn cho mình một cái ngữ điệu mẫu để mà các bạn có thể học theo. Mình thấy rất là nhiều bạn rất là thưởng thức cái sự hài hước của Google Dịch. Vậy thì tại sao mọi người lại không lấy cái thú vui đó để chuyển biến nó thành một cái gì đó tích cực để mọi người học tiếng Anh? Tao dùng Google vào mục đích gì kệ mẹ tao. Mình thấy rất là nhiều người lấy Google Dịch ra để làm trò đùa, nhưng mà lại quên đi cái lợi ích rất là to lớn của nó, đó là các bạn có thể dùng để học phát âm tiếng Anh. Hello, I am Google. My English accent is American accent. Và xem Google Dịch đọc tiếng Anh như thế nào. Thì Google Dịch đọc theo ngữ điệu của người Mỹ, tức là American accent. Thì ở vùng Bắc Mỹ thì họ có cái accent khá là na ná nhau. Mỹ và Canada nó cũng sẽ có những cái chữ khác biệt, nhưng mà cái sự khác biệt đó nó sẽ không có quá lớn so với ngữ điệu của Anh và Mỹ hoặc là Úc. Ok, và cái vấn đề cuối cùng mà mình muốn chia sẻ với mọi người ngày hôm nay đó chính là về vấn đề ending sound và connected speech. Chính là phát âm những cái âm cuối và cái cách nối âm. Bởi vì khi mọi người bỏ qua cái âm cuối và bỏ qua cái phần nối âm thì đây là một cái điểm trừ rất là lớn trong cái luyện tập phát âm của tiếng Anh. Mình lấy ví dụ khi mình đặt một câu mà không có ending sound và không có nối âm thì nó sẽ nghe như thế này. Today she is going to the university to attend her graduation ceremony. Thì mình nghe nó thiếu cái gì đó ở giữa, đúng không? Và khi mình nói cái câu đó mà có ending sound và có nối âm thì sao? Today she's going to the university to attend her graduation ceremony. Thì các bạn có thể để ý là những cái âm S và những cái âm cuối mình cố gắng mình phát âm rất là rõ. Lấy ví dụ thêm là I think that you are a crazy man and I don't like to hang out with you. Thì khi mình có ending sound và mình có nối âm nó sẽ nghe như thế nào? I think that you are a crazy man and I don't like to hang out with you. Các bạn có thể để ý là mình phát âm những cái âm cuối như chữ think, think, think. Mình nhấn âm cái âm K trong chữ think. Và with. Cái chữ with mình rất là nhấn mạnh cái âm cuối là âm th. With. Mình muốn các bạn lưu ý một điều là khi người bản xứ họ nói chuyện nhanh thì có thể họ sẽ nuốt luôn cái âm cuối. Nhưng cái cách họ nuốt đó là họ dùng cái lợi ích của cái việc nối âm. Tức là khi các bạn nghe họ nuốt âm, họ không thực sự nuốt âm đâu, nhưng họ sẽ nuốt nhẹ và họ sẽ nối qua cái âm tiếp theo.
I think I'm not going to hang out with you because you're such a crazy man. I think I'm not going to hang out with you. I think mình đã nối cái âm K của chữ think và cái chữ I am lại. I think I'm not going to hang out with you. Đó thì các bạn có thể hình dung được. Và còn rất là nhiều ví dụ nhưng mà mình sẽ không có thể nói hết được trong cái video này, bởi vì mình chỉ đưa ra cho các bạn những cái gợi ý. Còn cái việc luyện tập là tất cả là do các bạn hết, đúng không? Khi mình qua đây thì mình học được một điều là một cái người tạo ra cảm hứng cho mình, một cái người thầy không nhất thiết phải chỉ cho bạn từng ly từng tí những cái gì mà bạn sẽ học được, mà cái người đó sẽ chỉ cho bạn cái hướng đi và bạn sẽ là người tự tìm ra cái hướng đi cho mình, chứ mình không phải là người chỉ tường tận chi tiết vạch sâu tìm lá, vạch lá tìm sâu cho các bạn được. Mình chỉ đưa ra gợi ý cho mọi người, và khi đó mọi người thấy đang bị vướng mắc ở cái lỗi nào thì mọi người sẽ cố gắng cải thiện và luyện tập ở cái phần đó. Và cũng như thường lệ thì mình khuyến khích mọi người là nếu như có thắc mắc gì thì cứ inbox, cứ gửi email cho mình, cứ comment để cho mình biết, và mình sẽ rất là vui để giúp cho mọi người. Hôm nay mình rất là bận nhưng mà mình vẫn cố gắng mình quay video, bởi vì mình biết rằng là cái chất lượng nó hơn cái số lượng rất là nhiều. Hiện tại những cái video của mình thì chưa có nhiều người coi, chỉ có 100-200 người thôi, mình nói thẳng luôn, nhưng mà lại rất là chất lượng. Những bạn mà xem video của mình thì cho mình những cái feedback rất là tích cực, và mình rất là cảm ơn mọi người, bởi vì nhờ mọi người mà mình mới có được cái động lực mà mình làm video hàng tuần như thế này. Và nếu như không có các bạn thì mình cũng sẽ không có những cái người khán giả nào để mình chia sẻ những cái kiến thức tiếng Anh, là một cái điều mà bấy lâu nay mình rất là mong muốn để chia sẻ. Bởi vì mình cảm thấy là xì tu bịch khi mà mình cứ giữ mãi những cái kiến thức mà mình biết mà mình không chia sẻ, bởi vì khi đó thì nếu mà chúng ta không giúp nhau phát triển được thì biết đến bao giờ Việt Nam mới bằng nước ngoài đây. Mình đang có một ý tưởng, đó là mình sẽ quay vlog, mình nói chuyện với một vài người bạn ở trong trường của mình, và mình sẽ chia sẻ cho mọi người thấy được cái cách giao tiếp ở trong trường đại học ở Canada nó như thế nào. Và mình đã hỏi được một anh bạn Ấn Độ, và anh ấy hứa rằng sẽ giúp mình quay cái video này. Thì mặc dù anh này người Ấn Độ nhưng ảnh lại không có cái ngữ điệu nặng của người Ấn Độ, mà cái cách phát âm của ảnh rất là rõ ràng, nghe cũng khá là gần giống với ngữ điệu của người Bắc Mỹ. Cho nên mình cũng hỏi ảnh là có muốn làm một cái video như vậy không, thì ảnh rất là vui, anh nhận lời. Và sau khi thi xong thì tụi mình sẽ quay cái video đó để chia sẻ với mọi người, và mình sẽ hỏi ảnh những cái phương pháp, những cái bí quyết nào có thể giúp ảnh phát âm rõ ràng và nghe nó không có bị nặng nề như một người Ấn Độ bình thường. Và trước khi kết thúc video thì mình muốn chia sẻ với mọi người một sự thật, đó là để quay được một cái vlog mà khung cảnh thiên nhiên hữu tình như thế này thì mình phải hy sinh, mình phải ngồi trên đá rất là đau mông, rất là ê mông. Thì rất mong được mọi người ủng hộ, và khi mình thi xong thì mình sẽ cố gắng ra video nhiều hơn bây giờ. Mình sẽ cố gắng ra một tuần khoảng 2 video. Hiện giờ thì mình vẫn đang giữ cái cường độ là một tuần mình ra một video. Nhưng mà khi mình rảnh rang, mình hứa với mọi người rằng mình sẽ chia sẻ thêm nhiều cái kiến thức về tiếng Anh để cho mọi người có thể có khả năng luyện tập, và cũng như là nhìn nhận ra được những cái gì mà mình đã làm đúng hoặc là chưa đúng để mình cố gắng khắc phục. Ok, mình xin cảm ơn mọi người rất nhiều, và welcome to the life in Canada. Welcome to the life in Canada, it's where people come from afar. Everything I need can all be found inside a jar. It is so freaking cold, only humanity is warm. Everything is calm, even the farm. Peace. Quên nữa, mọi người nhớ là bấm nút đăng ký kênh, subscribe nha. Nãy giờ mình ngồi nói là ê mông lắm á, không bấm là mình giận luôn á nha. Peace. Sau khi mình quay xong vlog chia sẻ video tiếng Anh thì bây giờ mình đi theo cái đường rừng này, mình khám phá thử coi nó dẫn ra tới đâu. Thì cái đường này nó cũng kế bên cái đường chính thôi, nó cũng không phải là rừng rậm sâu hay xa xôi gì, nhưng mà chủ yếu vô đây thì mình cảm thấy nó yên bình. Dẫn ra tới đây. I
wish I eaten more of your fish. There are so many things that I wish didn't happen, but it did anyway. Every day to wake up, I don't know what to do with my life, but I sing a song and fly away to escape from reality. Responsibility lack, unfortunately. Mình phải quẹo chỗ cái chiếc xe chở cái thuyền kia thì mới ra biển được. Biển ở đây tức là hồ á mọi người. Tại vì ở bên Canada thì phần lớn là không có bị nước mặn, mà toàn là những cái hồ lớn thôi. Nó có nguyên một cái hệ thống ngũ hồ á, ngay chỗ giao giữa Mỹ với Canada, chỗ biên giới á. Thì những cái hồ lớn ở đây thì họ gọi là biển, tức là họ vẫn gọi là beach, go to the beach, đi biển chơi. Nhưng mà thật ra nước là nước ngọt và nước nó rất là sạch luôn. Có những cái hồ mà nó trong tới nỗi mà mình bước xuống mình có thể nhìn được cái đáy hồ luôn. I miss all of you, that is a fact. Grab me out of this mess, please. I will give you a hug free. Oops, I'm sorry, I forgot about us of his feet. Missing home, missing home. Telling the truth, I'm not a fool. I need a tool to make me feel cool. Come on, give me the tool. I wanna feel cool right now. Someone used to be 25, now he's 28 and it's against his fate. Day after day, he's coming home this late. Remind about eating with his girlfriend and mixed cake. Chết mình rồi. Ở đây mà ngồi ngắm cảnh là thôi banh xác luôn. Oh my god. Bước xuống một chút nè. Có bàn ghế đồ để ngồi ngắm luôn. Con chiếc du thuyền. Bánh xác. Rác á. Holy. Mấy cái nhà ở đây chắc chơi dở lắm, nhà nào cũng có du thuyền. Đúng đã luôn. Khu này phê quá bà con ơi. Cái bè nổi nó cũng có hình cái lá phong của Canada. Cái lá mà sắp chuyển thành cái lá cannabis. Có dây xích nè. Cái này mà nó trôi ra ngoài kia là rác luôn á. Phải nhảy xuống bơi vô lại. Lên kia ngồi ngắm cảnh chút. Yes. When I was young, I used to have a little dream about a bicycle with disc brake. It was the time when I was in 6th grade. Miss these days, but dang, it was crazy. Lazy, still a baby, cycling daily and freely. Now I miss mommy and salmon wasabi. Oh see, I'm still a gobby. I need my daddy to foresee my future. That's my thought and how I fought. Alone, where I belong. Thiệt là cảm động quá đi. I wish I know that I will be missed. I wish I show respect and not pissed. I wish I helped with all the dishes. I wish I eaten more of your fish. I wish I know that I will be missed. I wish I show respect and not pissed. I wish I helped with all the dishes. I wish I eaten more of your fish. Ở xứ người này cái thứ gì cũng có, chỉ thiếu tình cảm của gia đình và nỗi nhớ về người thương mà ông trời đã ban cho. Nhớ bóng dáng lối cuối của mẹ vì căn bệnh đau lưng. Nhớ tướng ngồi lay rai là cả boss của bà. Nhớ tất cả mọi người và mọi thứ của quê hương. Cho dù quá khứ chúng ta đã trải qua biết bao đau thương, con vẫn thương, vẫn nhớ, vẫn chờ, vẫn nằm mơ về một ngày tất cả đoàn tụ cùng nhau vẽ nốt bức tranh gia đình hạnh phúc không đã đếm được đâu. Nhớ bún riêu, nhớ bún bò, nhớ bánh tiêu, nhớ bánh bò, nhớ luôn cả bánh giò. Nơi đây không có cánh cò, cũng không nước rất là sạch và mát. Sống chỉ có một mình,
phải Thử đành miếng lo nào. cho bản thân không an phận, con đang Không muốn được, cho mọi có người cặn. tốt nghiệp sức khỏe luôn có được phúc đức nè. Xã hội ở đây xem quyền rất rẻ, họ bình đẳng tôn trọng con người, những cái chỉ đẹp làm cho con cười. Bài tập đầu tiên con được điểm 10, giờ đã bớt được cái tính chây lười. Tiếp Sáng đi. ngủ dậy xem tin tức thật là buồn, dân ai oán khi quan chức đánh bài chuồng. Quyền lợi và tự do của mọi người là do ai muốn có tiếng chuông. Đây là cái lý do lúc nãy mình quay lại nè mọi người. Tại vì nếu mà lội suối tiếp thì đâu có đường băng bên đây đâu. Có nhưng mà phải đi sâu mốc qua bên kia nữa, mà bây giờ thôi mình về cũng trễ rồi. Mới thấy ô thì ra tàn là trèo, còn thôi Yeah. mèo biết bắt chuột.